Xin chào quý vị và các bạn. Theo tin tức mới nhất từ Pháp, ông Emmanuel Macron đã giành chiến thắng trước bà Le Pen tại vòng 2 bầu cử với cách biệt lớn và chính thức tái đắc cử, tiếp tục lãnh đạo nước Pháp trong 5 năm tiếp theo. Trong đó, theo kết quả sơ bộ được công bố lúc 20 giờ ngày 24 tháng 4 theo giờ địa phương, ông Emmanuel Macron đã giành được 58,8%, trong khi đối thủ cực hữu là bà Le Pen chỉ giành được 41,2% số phiếu. Theo kết quả trên, ông Macron trở thành người thứ 3 tái đắc cử tổng thống trong lịch sử của nước Pháp. Tân Tổng thống Pháp đã có bài phát biểu để chúc mừng chiến thắng của mình tại quảng trường Champ de Mars, ngay dưới chân tháp Eiffel. Ông Macron đã gửi lời cảm ơn đến toàn thể người dân Pháp vì đã đặt niềm tin vào ông để mang lại một nước Pháp độc lập và mạnh mẽ hơn, và thề rằng ông sẽ là người bảo vệ của nước Pháp trong kỷ nguyên mới. Về phần ứng cử viên cực hữu Le Pen, tuy đã thừa nhận thất bại, nhưng bà cho rằng cuộc bầu cử Tổng thống Pháp năm 2022 vẫn là một thành công lớn khi phe cực hữu của bà đã giành được tỷ lệ ủng hộ cao nhất từ trước đến nay và tuyên bố sẽ tiếp tục đấu tranh cho người dân Pháp và đất nước Pháp. Đối với cử tri Pháp, khoảng 1/3 số người không đi bầu cảm thấy thất vọng với kết quả của cuộc bầu cử do ông Macron được bầu không phải vì ông được ủng hộ mà chỉ vì người dân Pháp không muốn một chính trị gia theo đường lối cực hữu lên nắm quyền. Các chuyên gia lại cảnh báo ông Macron sẽ phải chật vật với nhiệm kỳ mới khi ông cùng đảng của mình sẽ phải đối mặt với những phản đối ngày càng gia tăng và sự bất mãn trong xã hội. Một rào cản tiếp theo là chỉ còn vài tuần nữa, cuộc bầu cử Quốc hội Pháp sẽ diễn ra vào tháng 6. Bà Le Pen đã hứa sẽ xây dựng một khối độc lập và mạnh mẽ trong Quốc hội. Điều này quyết định khả năng để ông Macron có thể thông qua các kế hoạch cải cách phúc lợi của mình. Về phần châu Âu, các lãnh đạo của Liên minh EU đã hồ hởi và thở phào nhẹ nhõm gửi lời chúc mừng tân Tổng thống Pháp. Bởi sau khi Anh bất ngờ rời khỏi EU, khối này đã rất cảnh giác về thiên hướng chính trị trái ngược của bà Le Pen khi trước đó bà đã bóng gió về khả năng đưa Pháp rời khỏi EU và sự ủng hộ của bà đối với Tổng thống Nga Putin. Trong khi đó, ông Macron lại có đường lối khá ôn hòa và là người thân EU nhất từ trước đến nay. Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cũng như Thủ tướng các nước như Bỉ và Luxembourg là những người đầu tiên gửi lời chúc mừng tới Tổng thống Pháp Macron. Tiếp theo đó là lần lượt hầu như toàn bộ 27 lãnh đạo của khối EU.